Chào mừng các bạn đã đến với các clip giới thiệu đồ chơi của TokuVN Media Team. Kỳ trước, anh Kyo, Waka và Cường đã giới thiệu cho chúng ta về thiết bị biến thân, vũ khí cũng như các đoàn tàu của nhân vật X trong series Lupin Ranger vs Spark Ranger. Và ngày hôm nay, mình và anh Tommy Hoàng sẽ tiếp tục giới thiệu với các bạn hợp thể robot của nhân vật X này. Đó chính là X Emperor Slash, X Emperor Gunner và siêu hợp thể Gurkun Kaiser VSX. Để mọi người dễ nhớ, chúng mình sẽ giới thiệu theo trình tự xuất hiện trên phim. Như các bạn đã biết, hợp thể mới xuất hiện trước hết đó là Lupin Kaiser Train, tiếp đến là Spark Kaiser Train. Thực chất, hai hợp thể Kaiser này chỉ là đổi tay mới là X-Train Thunder và X-Train Fire mà thôi. Cả hai đều được gia tăng sức mạnh lẫn tốc độ trong lúc chiến đấu. Tuy nhiên, Lupin Kaiser Train sẽ mất đi khả năng bay lượn vốn có trước đây. Nhìn tổng quan, cả hai trông khá thô và không hề cân đối. Hai cánh tay không chỉ bên to bên nhỏ mà còn tạo cảm giác tay dài hơn chân. Có thể thấy rõ, phần tay chỉ đơn giản là hai X-Train ở hai dạng attack mode bê nguyên si lên mà thôi. Điểm mới chính là hai phần mép vai. Bên vai Thunder có chi tiết hai viên pin mô tả đặc tính của X-Train Thunder, còn vai Fire đơn thuần chỉ là chi tiết cánh kiểu máy bay mà thôi. Để so sánh về yếu tố trên, trước đây chúng ta cũng có Daiboken Aider và Police, hợp thể giữa mech chính với cánh tay của mech Senshi thứ 6. Kết quả cũng không mấy mỹ mãn cho lắm. Các bạn có thể hiểu đơn giản là do mỗi con robot đều có thiết kế của riêng mình. Tráo đổi tay chỉ là tính năng phụ, không thể nào đạt được tỷ lệ chuẩn như trên phim. Sau các hợp thể mới của Lupin Ranger và Spark Ranger, giờ tới lượt Noel Takao. Anh X nhà ta không chỉ là chủ vựa tàu sắt, robot của anh cũng có tới hai dạng chiến đấu khác nhau, ứng với mỗi phe anh trợ giúp. X Emperor Slash ứng với style của team đạo khóa Lupin, X Emperor Gunner phù hợp với phong cách của chiến đội cảnh sát Spark Ranger. Nghe thì có vẻ tầm thường, tuy nhiên điểm đặc sắc ở hợp thể này chính là cách lắp ráp bám sát với concept chữ X mà ban đầu được đặt ra cho nhân vật này. X-Train Gold màu vàng thì liên kết với X-Train Fire màu xám, và ngược lại, X-Train Silver màu xám thì cho ráp với X-Train Thunder màu vàng. Các toa được bắt chéo màu khi liên kết với nhau. Chưa dừng lại ở đó, để tạo hình robot, chúng ta còn phải cho hai đoàn tàu bắt chéo với nhau tạo thành một chữ X thật to. Hệ thống chốt cực kỳ chắc chắn và chưa từng được sử dụng trước đây bao giờ. Lưu ý, cần cho tàu đi qua đúng chiều, sản phẩm cũng có mũi tên hướng dẫn rất rõ ràng. Kèm theo sau đó là các thao tác gập, bẻ như thường lệ. Để hoàn tất, nếu các bạn thích dạng slash thì chỉ việc bẻ hai mũi chân màu vàng lên. Còn thích dạng Gunner thì chúng ta làm ngược lại, bẻ hai mũi tàu màu xám là xong. Có thể nói đây là một điểm rất hay và đặc sắc ở sản phẩm này. Xét về tổng thể, tuy cả hai đều được lắp ráp từ 4 con tàu riêng lẻ khác nhau, nhưng hợp thể cho ra đều rất đẹp và cân đối. Với hình dáng hoàn toàn khác nhau mà lại còn rất độc đáo, kiểu như ồ, hai con này là một à, làm sao để lắp ráp được như vậy nhỉ? Nếu ở Engine O của Go-Onger, màu sắc của robot được phân mảng theo tầng, thì ở X-Emperor cũng cho ta cảm giác tương tự nhưng hài hòa hơn rất nhiều. Với khả năng bay nhảy cùng lưỡi dao sắc bén ở bên tay phải, X-Emperor Slap thiên về tốc độ, đặc trưng nào giờ của team Lupin, nhưng lại có thêm khả năng cận chiến tung cước, đột phá như chiến đội cảnh sát. Còn X-Emperor Gunner, ngoài tạo hình hầm hố, lần này robot còn được trang bị một khẩu súng cực đỉnh đeo ngay trước bụng, giúp hợp thể này luôn sẵn sàng bắn hạ mọi đối thủ. Do đó, chính những đặc điểm trên đã tạo nên hình dáng khác nhau cho cả hai dạng hợp thể của cùng một robot. X Emperor Slash sẽ trông cao ráo hơn, chân thon dài, đầu nhỏ, tay ngắn. Còn X Emperor Gunner sẽ tạo cho ta cảm giác đầu to, thân hình mập lùn, nặng nề và cơ bắp giáp trụ hơn rất nhiều. Đây cũng chính là điểm sáng giá mà nhóm muốn nói đến. Ngoài ra, đa số các chi tiết đặc trưng cho các dạng của X Emperor đều tập trung ở nửa trên của robot. Điển hình là vị trí ký tự X, mép vai, gương mặt và phần đưa ra phía trước. Ở dạng Slash, chữ X nằm ở ngực trái của robot. Hai mép vai là chi tiết tạo hình đôi cánh đối xứng nhau. Phần đầu có tạo hình là mặt robot chứ không phải như Lupin Kaiser là robot dạng mặt người. Điểm ấn tượng là gương mặt của X Emperor Slash có chút nào đó na ná với Mazinger Z của dòng Super Robot. Còn dạng Gunner, chữ X nằm ở trên đùi phải của robot. Một bên là tạo hình hai cục pin của Thunder, bên còn lại là tạo hình hai nòng súng đặc trưng của X-Train Gold. Phần đầu là các tạo hình robot mặt người, trái ngược với Spark Kaiser trước đây. Giữa trán là chi tiết quân huy của chiến đội cảnh sát. Chỉ có điều do thiết kế chốt lắp ráp nên đã bị khuyết một lỗ to ở giữa, trông kém sang. Tạo hình và màu sắc phần đầu của X Emperor Gunner làm chúng ta liên tưởng đến phần đầu của Hyper Resateo của Tokyo.
Từ một robot có thể chuyển sang hai hình thái chiến đấu, không thể không nhắc đến đó là Time Robo Beta chuyển sang Time Robo Alpha của Time Ranger. Chỉ có điều ở Time Ranger là phải tháo rời từng cỗ máy ra, còn ở anh X thì chỉ cần lộn nhào và thay đầu là xong. Xét về hình dáng, Time Robo Beta là khá dị với nửa thân trên thì to, nửa thân dưới thì teo, còn Time Robo Alpha là cân đối hơn rất nhiều. Trong khi đó, cả hai dạng của X Emerald gần như nhau, không chênh lệch quá nhiều. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong hai hợp thể của anh chàng Noel rồi. Và bây giờ sẽ là phần mà có lẽ là các bạn đang mong chờ nhất. Đó chính là sự kết hợp giữa team Lupin Ranger và Pat Ranger. Trước mặt các bạn chính là siêu hợp thể Good Cool Kaiser VSX. Nhìn tổng thể khá là to, tướng tá khá dị, tuy nhiên cũng ngầu không kém. Âm hợp thể được kích hoạt bằng cách bấm giữ nó ở phía sau. Và để hiểu rõ hơn tại sao siêu hợp thể này lại có thiết kế kỳ lạ như vậy, bây giờ nhóm sẽ đi vào phân tích từng chi tiết, các bạn hãy cùng theo dõi nhé. Bên chân phải sẽ là Trigger Machine Neo và X-Train Thunder. Cả hai đều có khả năng tấn công từ xa. Chưa kể lại được thiết kế theo kiểu chiến xa hạng nặng nên sức chịu đựng khá là chắc chắn trước đòn tấn công của kẻ thù nếu bị nhắm vào đây. Bên chân trái sẽ là Trigger Machine Sango và X-Train Fire. Phần chân này dùng để tấn công cự ly gần với sức mạnh của mũi tàu Bullet Train và cây gậy ba tông. Hai tay khá dài chính là các X-Train của Noel Takao. Phần tay phải là X-Train Silver, tay trái là X-Train Gold. Với hai phương thức tấn công khác nhau cũng chính là đặc trưng cho cả hai phe. Tay phải dùng lưỡi dao để chém, tay trái dùng súng để bắn hạ đối phương. Đây cũng chính là nét đặc trưng cho vũ khí mà các Senshi lẫn hợp thể của cả hai bản sử dụng từ đầu phim đến giờ. Vai phải bắn, vai trái chém, do Blue và Yellow Dive Fighter đảm nhiệm. Ngay từ thiết kế ban đầu, cả hai khi ở dạng Attack Mode rất linh hoạt, cho nên khi lên siêu hợp thể, chức năng vẫn được giữ nguyên, giúp VFX có khả năng tấn công ở mọi hướng mà không hề gặp trở ngại gì. Phần ngực do Red Dial Fighter đảm nhiệm, còn có vai trò như áo giáp cho hợp thể VSX, ẩn ý cho tôn chỉ liều lĩnh của Lupin Red cũng như của cả chiến đội đạo khoái. Đầu của robot khá vuông vức, phần gương mặt khá ngầu, trên mặt còn được khắc nổi chữ VSX. Trên đầu đội một chiếc mũ rất bá đạo, đó chính là Trigger Machine Ichigo. Đây cũng chính là chi tiết thể hiện sự tôn nghiêm của chiến đội cảnh sát. Công lý luôn được đặt lên hàng đầu. Pat Ranger hoàn toàn không bị dìm như nhiều bạn lầm tưởng. Noel Takao tuy sử dụng hình dạng của Lupin X nhiều hơn, nhưng về bản chất anh vẫn là một cảnh sát cao cấp. Anh đứng giữa hai phe, chỉ ra điểm yếu của họ và hỗ trợ họ. Anh phải làm sao để kết hợp lại hai phe với nhau, vừa phải đảm bảo thực thi trách nhiệm và nghĩa vụ của mình. Và theo mình đó cũng là ý nghĩa của chữ X trong tên gọi của anh. Ngay từ ban đầu, chữ VS kết hợp từ biểu tượng của hai chiến đội cũng cho chúng ta thấy được rằng hai chiến đội này phải đối đầu với nhau, và sự xuất hiện của X là cầu nối để hai team này kết hợp lại. Good Cool Striker VSX cũng giống như Noel Takao kết nối mọi thứ lại với nhau, tuy có phần gượng gạo nhưng cũng khá độc đáo, chất từ cái tôi riêng của mỗi phe cho tới cái chất của tổ hợp, vẫn đảm bảo xe chạm mặt đất. Máy bay ở trên cao, tàu lửa vẫn dài. Good Cool Striker VSX chia thành nhiều mảng, nhưng ở vị trí trung tâm lại là 4 nhân vật chủ chốt: Good Striker, X, Lupin Red và Pat Ichigo. Có thể thấy rõ, ở siêu hợp thể, Good Striker đóng vai trò trung tâm cùng với các X-Train liên kết toàn bộ các VS Vehicle của hai chiến đội lại với nhau, tạo thành một thể thống nhất. Cũng chính vì lẽ đó mà ta có thể thấy, với concept Sentai năm nay, việc thiết kế ra một siêu hợp thể là điều cực kỳ khó khăn. Vừa phải đảm bảo nét riêng biệt của cả hai bên, vừa phải thiết kế thành một thể hài hòa. Do đó, về hình dáng và cách ráp, người chơi có thể thấy rõ được sự quái lạ và miễn cưỡng hợp thể của cả hai phe lại với nhau. Phần chốt gắn bàn chân khá chấp vá, rất dễ bị rơi ra. Phần vai liên kết với Yellow và Blue Dial Fighter trông cực kỳ thô, khiến nhiều bạn lầm tưởng rằng mẫu này là robot có hai bím tóc. Các chốt liên kết X-Train Gold và Silver với Good Striker được thiết kế khá mạo hiểm. Tuy nhiên, để giải thích cho lý do tại sao thiết kế của mẫu này lại gặp khó khăn như vậy, chúng ta có thể nhìn lại siêu hợp thể của những mẫu trong các series gần đây. Ví dụ như ở đây nhóm có Chocho Tokyo Dio, Waito Saiking và Kyutamajin. Ngoài chiều cao, hình thể khác nhau, các bạn có thể nhận thấy rõ rệt xu hướng và tầm quan trọng của vật phẩm sưu tầm trong thiết kế robot Sentai những năm gần đây đã được đẩy lên mức cao nhất có thể. Nhưng với concept Sentai năm nay, chúng ta có tới hai chiến đội với hai phong cách khác hẳn nhau. Vật phẩm sưu tầm cũng chính là các VF Vehicle với những gimmick khác nhau hoàn toàn. Không đơn giản như Tokyo Ranger là tất cả tàu, Zuo là dạng hộp, Q Ranger là thể cầu. Do đó, khi kết hợp lại, vừa muốn bảo toàn
vừa muốn hài hòa là một điều cực kỳ khó khăn. Đây cũng chính là giới hạn trong thiết kế robot Sentai, vừa phải mới mẻ sáng tạo nhưng đồng thời vẫn phải đảm bảo quy tắc trong thiết kế. Tổng quan có thể thấy rõ, X-Changer là một sản phẩm cực kỳ tuyệt vời với những điều không tưởng, vừa là vũ khí biến thân, vừa có thể trở thành cỗ máy phục vụ cho hợp thể và siêu hợp thể. Đây là điều chưa từng có trong thiết kế robot Sentai. Chưa dừng lại ở đó, sản phẩm còn tích hợp âm thanh đặc sắc cùng với những dạng biến thể hoàn toàn bắt mắt. Nếu xét về độ sáng tạo, X-Changer hoàn toàn xứng đáng với mức điểm A cộng. Tuy nhiên, mặt khác, sản phẩm cũng có một số điểm chưa thực sự hoàn hảo. Các chốt ở X-Changer được thiết kế cứng cáp nhằm đảm bảo độ bền cho sản phẩm. Tuy nhiên, lại quá sức đối với trẻ em, các bé sẽ gặp khó khăn trong việc xoay cũng như tách các X-Trend. Siêu hợp thể chưa đảm bảo được hai nguyên tắc thiết kế robot Sentai, chốt lắp ráp khá bất ổn. Trên phim sử dụng khá nhiều CGI, do đó khi ra bản đế trông cực kỳ thô. Nếu là một fan sưu tập trung thành, chắc hẳn các bạn cũng có thể nhận thấy được những khó khăn mà nhà thiết kế gặp phải ở con set Sentai năm nay. Tất cả những khuất mắc trên đều có thể dễ dàng hiểu và thông cảm được. Chúng ta không nên vì cái tôi bản thân quá cao mà làm ảnh hưởng đến sự nhìn nhận của mọi người về một vấn đề mà chúng ta chưa thực sự hiểu được. Và đó là tất cả những gì nhóm muốn giới thiệu với các bạn trong 2 kỳ clip giới thiệu về sản phẩm đồ chơi của nhân vật X. Các bạn có suy nghĩ như thế nào? Hãy mạnh dạn chia sẻ ý kiến của mình trong phần comment bên dưới nhé. Và đừng quên bấm like và subscribe để theo dõi các clip của nhóm nhé. Nhóm sẽ quay trở lại với một sản phẩm hoàn toàn mới từ series Lupin Ranger vs Spark Ranger. Đó chính là Jackbot Striker. Seven. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Cười, nó cười mà, trong Jeep có cười mà.